Xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đến với kênh của Mr. Cảnh Excel. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách xử lý cái lỗi mà không lưu được file Excel. Khi mà trong quá trình mà chúng ta sử dụng đấy, thì có khi là file Excel của chúng ta nó bị lỗi. Vậy thì làm thế nào để chúng ta xử lý cái lỗi như vậy? Thì bây giờ mình sẽ mở một cái file lên. Đấy, chính là cái file của mình đây, nó đang bị lỗi như thế này đó. Đấy, bây giờ mình gõ hoặc mình nhập một cái gì đó, ví dụ mình gõ là Mr. Cảnh Excel. Đấy, chuyên gia đào tạo Excel cho người đi làm. Đó, mình gõ như vậy, sau đó bây giờ mình lưu cái file này, các bạn xem nhé. Mình chọn file đúng không? Mình không cần phá file được, mình chọn lưu luôn. Đấy, hoặc nhấn Ctrl S trên bàn phím các bạn nhé. Đó, thì khi mà mình lưu cái dữ liệu và nó hiện nên một cái thông báo như thế này. Đấy, và nó hướng dẫn chúng ta là đấy, cái file Excel bị lỗi. Đấy, thì cái Microsoft Excel có thể là lưu cái file này, hoặc là remove nó, hoặc là sửa nó. Đấy, thì nếu mà đồng ý là sửa thì chúng ta sẽ chọn continue, mà nếu mà không thì chúng ta sẽ chọn cancel. Thì khi mà nó hiện một cái thông báo như này và chúng ta mình có thử kiểm tra trên Google, và để xem là ở trên Google họ sẽ hướng dẫn xử lý cái lỗi này như thế nào, để mình xem các chuyên gia xử lý lỗi như thế nào. Thì chúng ta cùng chờ xem là xem các cái chuyên gia họ xử lý như thế nào nhé. Bây giờ chúng ta nhìn cái từ khóa này, error were detected while saving, đúng không ạ? Đó, thì chúng ta sẽ gõ cái từ khóa đấy vào trong cái tìm kiếm của Google, error đây. Đó, mình enter luôn. Và chúng ta xem đến cái phần mà hướng dẫn sửa lỗi. Đấy, thì giả sử như là mình chọn một cái nào đó, mình chọn một cái này đi. Cái đầu tiên đúng không ạ? Thường là chúng ta ưu tiên từ trên xuống đúng không ạ? Cái đầu tiên không được thì đến cái thứ hai. Thì bây giờ chúng ta xem cái bài hướng dẫn này. Đấy, thì là công cụ văn phòng đây này, cách xử lý lỗi, đúng là cái tên lỗi giống như mình gặp này. Công cụ văn phòng Microsoft Excel là phần mềm phổ biến này, đúng không? Đấy rồi. Chẳng hạn khi bạn new file sẽ xuất hiện một cái thông báo lỗi là error were detected while saving cái file đó. Đó, như thế này. Thì họ sẽ hướng dẫn chúng ta xử lý lỗi như sau. Đấy, họ sẽ hướng dẫn như sau. Nhưng mà mình thấy đây, họ hướng dẫn như thế này, đúng là cái lỗi giống như chúng ta gặp luôn. Đấy, giống như cái lỗi chúng ta gặp. Và họ bảo là cái bước đầu tiên ấy là chúng ta sẽ mở cái file đó lên, và sau đó là chọn vào file, chọn open, rồi tìm đến cái đường dẫn đó và mở tùy chọn, chọn open và repair. Đấy, lưu ý khi chúng ta thoát lỗi thì toàn bộ những cái nội dung sửa sẽ biến mất. Đó, bây giờ chúng ta thử xem cái hướng dẫn như vậy. Đây, cái hình ảnh mà họ làm đây. Đấy, chọn cái này các bạn nhé. Và bây giờ chúng ta cũng thử làm giống như hướng dẫn như vậy xem được hay không các bạn nhé. Đó là theo các cái hướng dẫn của các cái chuyên gia ở trên mạng nhé. Thì chúng ta chọn file đúng không ạ, như hướng dẫn. Sau đó chọn là open, file open, và chúng ta chọn vào cái mục là Css thì phải, Css. Đó, chọn browse. Không phải, đúng không ạ? Chúng ta xem nhé, xem họ hướng dẫn như nào, mình chưa đọc kỹ lắm. Xem nào, bước 1 này, chọn file open rồi tìm đến đường dẫn chứa file đó, mở. Rồi, ok. Chúng ta sẽ vào file này. Đấy, chọn open này, tìm đến cái đường dẫn mà mở cái file đó. Đây, file đấy, đây các bạn nhé. Đây là một cái máy của học viên. Đấy, mình đang hướng dẫn bạn đấy. Thì mình bạn ấy, file máy tính của bạn ấy nó gặp vấn đề như này, thì mình sẽ chọn cái file đấy, chính là cái file mà mình đang mở đây, xong mình chọn open. Đấy, nó như thế này, đúng không ạ? Rồi, chúng ta chờ một chút sau xem
chọn open để chúng ta mở cái file đó ra, đúng không ạ? Đấy, xem nào, xem hướng dẫn này. File open rồi tìm đến đường dẫn chứa file đó, mở tùy chọn. Đấy, đúng không ạ? Chúng ta xem nhé. File này, open này, tìm đến cái file này, tìm này, cái chọn vào cái file đấy, đúng rồi, chọn vào file này các bạn nhé. Sau chúng ta chọn vào open, đó thì nó đúng ra như là hướng dẫn, đúng không ạ? Xong chúng ta chọn open and repair, đấy, và nó hiện như này, đúng không? Xong thông báo là gì nhỉ? Hướng dẫn là tiếp theo là sẽ chọn repair, đúng không ạ? Đấy, y như hướng dẫn luôn, đúng không ạ? Chúng ta thử nhé, xem nó có được hay không nhé. Chọn repair này và nó hiện ra cái này, đúng không ạ? Chúng ta sẽ chọn là Z, đúng không ạ? Nó hiện là reopen, đấy, chọn Z, đó thì nó hiện như này. Chọn OK, đấy, chọn OK và xem có điều gì xảy ra không. Mình đang thấy là nó file trắng như này. Đấy, bây giờ mình mở lại xem nhé, xem nó có được hay không. Rồi, bây giờ mình cứ gõ số một vài con số và enter, sau đó mình lưu lại file này các bạn nhé. Mình lưu này, đó, nó vẫn báo lỗi, các bạn nhé. Vậy thì cái này là không xử lý được, đúng không ạ? Có thể là với máy nào đó thì có thể được, nhưng mà riêng máy này thì lại không được. Vậy chúng ta sẽ phải làm như thế nào? Còn đây là còn mình sẽ hướng dẫn các bạn là cái cách của Mr. Cảnh Excel sẽ hướng dẫn các bạn xử lý cái lỗi đó nhé. Bây giờ mình mở cái file đấy bình thường lên như này. Đó, bây giờ mình cứ nhập một cái giá trị nào đó như này, bất kỳ, enter và mình new nhé, để mình new bình thường, các bạn sẽ thấy nó vẫn báo lỗi nhé, đúng không ạ? Nó vẫn báo lỗi như này. Đó, vậy thì chúng ta làm như thế nào? Đầu tiên, để mà xử lý cái lỗi này, đầu tiên chúng ta sẽ mở một cái file Excel mới tinh lên. Đấy, chúng ta có thể chọn file này, chọn new để tạo một cái file Excel mới tinh lên. Đó, mình mở một file Excel mới tinh lên như thế này. Sau đó là chúng ta sẽ làm như sau. Chúng ta sẽ chuột phải vào một cái sheet bất kỳ, chuột phải vào sheet bất kỳ, sau đó các bạn chọn là select all sheet, các bạn chọn vào select all sheet. Đó, thì cái bước này là để chúng ta chọn toàn bộ những cái sheet đó các bạn nhé. Chọn toàn bộ tất cả những cái sheet mà có trong cái file Excel này luôn. Sau đó chúng ta chuột phải vào cái tên sheet đó và các bạn chọn move or copy. Đó, move or copy. Sau đó các bạn nhớ vừa rồi là mình có mở một file mới tinh, đúng không? Cái file đấy có tên là book 1 và book 1 này đang được mở, thì chúng ta chọn vào cái file book 1 đó. Sau đó chúng ta tích vào cái phần create a copy. Chúng ta copy. Cái bước này là chúng ta copy toàn bộ cái sheet ở trong cái file bị lỗi này để chúng ta đưa vào một cái file Excel mới có tên là book 1. Sau đó chúng ta bấm OK. Đấy, thì chúng ta có được một cái file book 1 với toàn bộ những cái thông tin mà ở trong cái file Excel kia. Đó, toàn bộ cái thông tin đó luôn. Sau bây giờ chúng ta chỉ việc lưu cái file book 1 này lại. Đấy, mình lưu cái file book 1 này lại. Đây là máy của một cái bạn học viên, mình giúp bạn đấy. Đó, mình lưu và mình đặt tên là file đã được xử lý. Mình đặt tên là như vậy các bạn nhé. Đấy, enter. Đó, rồi bây giờ mình đóng đi nhé, đóng cái file này, mình đóng hết. Đấy, không lưu cái gì cả. Rồi cái file mình vừa đặt tên có tên là file đã được xử lý, mình mở lên các bạn xem này. Đó, xong bây giờ nhé, mình có một cái giá trị nào đó, mình gõ vài con số bất kỳ các bạn nhé. Đấy, rồi bây giờ mình thử lưu nhé, các bạn xem nhé, bấm new bình thường. Đó, các bạn thấy chưa? Nó không còn hiện lỗi nữa. Đấy, không còn hiện lỗi nữa các bạn nhé. Đó, đó là cái cách xử lý của Mr. Cảnh Excel các bạn nhé. New. Đó, bây giờ mình đóng cái file này bình thường nhé, mình mở lên xem nó còn cái đó không các bạn nhé. Nó còn là chúng ta lưu thành công, đúng không ạ? Đó, thành công. Đấy, toàn bộ những cái sheet này chúng ta vẫn còn. Đấy, đây là mình có thiết kế một cái chương trình đào tạo dành cho người đi làm các bạn nhé. Đây là những cái chuyên mục chủ đề chính. Còn khi mà chúng ta đi vào cái chi tiết từng bài thì nó sẽ có những cái hướng dẫn chi tiết và hướng dẫn cho kể cả những người mà chưa biết gì về máy tính, chưa chạm
vào máy tính bao giờ luôn là cũng có thể làm được nhé. Mình là Mr. Cảnh Excel. Đấy, mình chuyên hướng dẫn cách cho mọi người sử dụng máy tính để làm việc. Đấy, từ cơ bản đến chuyên sâu luôn, kể cả cho người chưa biết gì về máy tính. Đấy, gặp mình huấn luyện được hết. Tuy nhiên là nếu ví dụ bạn nào chưa biết gì thì nó mất thời gian sẽ lâu hơn. Trung bình nó khoảng tầm độ khoảng 1 tháng đến 1 tháng rưỡi. Nếu mà bạn nào nhanh thì khoảng 1 tháng, còn bạn nào lâu hơn thì khoảng tháng rưỡi là cũng sẽ làm ngon lành các bạn nhé. Đó, nếu mà các bạn muốn học một cái khóa tin học dành cho người đi làm thì các bạn có thể liên hệ với thông tin với mình ở dưới clip này. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.